Cô gái bất ngờ phát hiện ra, 10 năm qua, anh ta tặng bạn thân bao nhiêu là quà. Nhưng bạn thân của anh ta lại trả cho anh, chỉ là những tờ giấy nợ. Giấy nợ gì chứ? Là giấy nợ anh ta mượn tiền tôi khi xuống nông thôn đó. Chắc cũng 6-7 chục đồng gì đó. Cố Nam Chi thật sự sốc luôn hả? 6-7 chục đồng giấy nợ. Cậu biết 6-7 chục đồng ở nông thôn nghĩa là gì không? Đủ để cưới vợ luôn đó. Cậu đúng là cho anh ta mượn cả một cô vợ. Anh ta mới xuống nông thôn bao lâu đâu, mới có vài tháng thôi. Sao mà tiêu tốn nhiều tiền thế được? Chắc là vì anh ta thích làm đẹp. Bình thường hay mua quần áo mới, với cả kem tuyết nữa. Anh ta thích làm đẹp thì liên quan gì đến cậu? Vì làm đẹp mà nợ ngập đầu. Cậu chắc chắn là mình cho mượn tiền, chứ không phải ném bánh bao cho chó, có đi không có về. Vương Uyển Ninh muốn nói, thật ra ban đầu cô chẳng trông mong Từ Hương Linh trả tiền. Nhưng khi đối diện ánh mắt của Cố Nam Chi, nhìn cô như kiểu nhìn một kẻ ngốc. Thôi được, tôi đúng là kẻ ngốc đó. Chỉ cần nhìn dáng vẻ của Vương Uyển Ninh là biết ngay cô ấy đang nghĩ gì. Với cô gái tốt bụng quá mức này, tôi thật không biết phải nói gì luôn. Nhưng nghĩ đến thái độ của Từ Hương Linh vừa nãy, khiến Cố Nam Chi lén lút đá xoáy Vương Uyển Ninh một chút. Thử một lần đi, coi như là cơ hội cuối cùng cho tình bạn của hai người. Bây giờ cậu đi đòi nợ anh ta, xem anh ta có ý định trả tiền không. Cho mượn tiền thì cậu có thể không mong anh ta trả, nhưng anh ta không được phép không trả. Nhưng lỡ anh ta không có tiền thì sao? Không có tiền thì bảo anh ta đi tìm việc làm, kiếm được tiền rồi trả cậu. Nhưng việc làm đâu dễ kiếm thế chứ. Gần đây tôi cũng đang đau đầu vì tìm việc đây. Cậu có quen ai không? Chuyện này đơn giản mà. Lan Chi biết Vương Uyển Ninh giờ đang rất khó chịu, nhưng biết rõ kết cục của Vương Uyển Ninh, sao có thể để cô ấy tiếp tục dây dưa với Từ Hương Linh. Lần này dù có phải lôi kéo bằng được, tôi cũng phải kéo Vương Uyển Ninh ra khỏi hố lửa, tiện thể đào hố cho Từ Hương Linh một chút, coi như trả thù chuyện trước đây. Cuối cùng Vương Uyển Ninh không cưỡng lại được lời xúi giục của Cố Nam Chi, mà bị cuốn theo. Cô lấy giấy nợ ở sân sau rồi đi tìm Từ Hương Linh. Từ Hương Linh đang đắm chìm trong niềm vui sắp được cưới hỏi long trọng. Thấy Vương Uyển Ninh đến, mặt mày lập tức xị xuống. Uyển Ninh, cậu đến tặng quà cưới cho tôi hả? Đồng hồ đâu, cậu mang theo chưa? Tôi không đến để tặng quà cưới cho cậu. Tôi đến để đòi nợ cậu đây. Đòi nợ gì chứ? Vương Uyển Ninh, cậu điên rồi. Ngày vui của tôi mà cậu đến đòi nợ. Cậu cố tình gây khó dễ cho tôi đúng không? Nợ tiền phải trả, đó là lẽ thường. Sao lại là gây khó dễ cho cậu? Nợ tiền gì chứ? Lúc đó chẳng phải cậu nói của cậu cũng là của tôi, không cần tôi trả sao? Hóa ra cậu đùa tôi à? Lúc mượn tiền thì ra vẻ hào phóng, giờ quay lại đòi nợ tôi. Vương Uyển Ninh, tôi không ngờ cậu lại là người hai mặt như thế. Tôi nói cho cậu biết, tiền thì không có đâu. Muốn tôi trả tiền, không có cửa đâu. Lòng Vương Uyển Ninh hoàn toàn nguội lạnh. Cô kìm nén cảm giác muốn khóc, quyết tuyệt giơ tay lên. Nói không hợp thì chẳng cần nói nhiều. Đây là giấy nợ do chính cậu viết. Còn nhận ra không? Từ Hương Linh vừa thấy giấy nợ, mắt đỏ hoe lên. Lúc trước cô ta viết những tờ giấy nợ này, chỉ sợ Vương Uyển Ninh sau này không cho mượn tiền nữa. Không ngờ giờ đây lại thành công cụ để Vương Uyển Ninh đòi nợ. Từ Hương Linh không đợi Vương Uyển Ninh nói hết, liền lao tới, giật lấy giấy nợ nhét vào miệng. Từ Hương Linh, cậu điên rồi. Vương Uyển Ninh hoảng hốt, lao lên giật lại giấy nợ. Hai người giằng co. Từ Hương Linh đẩy Vương Uyển Ninh một cái. Mắt cá chân của Vương Uyển Ninh vừa mới lành, còn đang trong giai đoạn hồi phục, chân không vững, ngã nhào xuống. Nghe tiếng kêu, Cố Nam Chi và Tạ Kiến Bang vội chạy ra sân sau. Khi hai người đến nơi, Vương Uyển Ninh đang ngồi dưới đất, tay nắm chặt tờ giấy nợ, bị vò thành một cục. Trên giấy nợ còn dính vết máu. Tạ Kiến Bang thấy vết máu trên tay Vương Uyển Ninh, vội vàng đỡ cô đứng dậy. Cậu bị thương à? Chân có bị trẹo lại không? Không, chỉ là vết thương nhỏ, không sao. Tôi nói cho cậu biết, Từ Hương Linh, đừng tưởng nuốt giấy nợ là có thể quyệt nợ.
Cậu quên lúc cậu mượn tiền tôi. Triệu Kiệt và Giang Lâm đều biết cả. Dù không có giấy nợ, họ cũng có thể làm chứng cho tôi. Đúng thế, chuyện Từ Hương Linh mượn tiền Vương Uyển Ninh, chúng tôi đều biết, có thể làm chứng cho Vương Uyển Ninh. Đúng vậy, hôm nay mượn 10 đồng, ngày mai mượn 8 đồng. Trước sau cộng lại, tiền Từ Hương Linh mượn của Vương Uyển Ninh chắc phải vài chục đồng. Chắc chắn là thật. Chúng tôi không nói dối. Triệu Kiệt và Giang Lâm đã sớm không ưa tác phong của Từ Hương Linh, nhất là Vương Uyển Ninh. Tốt với Từ Hương Linh không chút giữ lại. Trong mắt họ chỉ là ngốc nghếch. Giờ thấy hai người cãi nhau, cả hai vui không để đâu cho hết. Ai cần hai người xen vào chuyện của tôi? Im miệng đi. Còn cậu, Vương Uyển Ninh, tôi thấy cậu mới là người điên. Rõ ràng lúc mượn tiền nói không cần tôi trả, giờ lại đến đòi nợ tôi. Sao cậu không đi chớt đi? Cậu mới đi chớt đấy. Nghe những lời độc địa của Từ Hương Linh thốt ra, sắc mặt mọi người xung quanh nhìn cô ta đều thay đổi. Vốn dĩ Từ Hương Linh vì chuyện lấy trộm đồ đã khiến danh tiếng trong xóm lao dốc, giờ lại thêm chuyện nợ tiền không trả. Hàng xóm thấy cô tri thức này bề ngoài thì ra vẻ, nhưng thật ra chẳng ra gì. Một người phẩm chất có vấn đề thế này lại có thể cưới được sĩ quan ở kinh thành. Anh sĩ quan đó đúng là mù mắt, không nhìn ra con người thật của cô ta. Ai bảo không phải đâu. Trước đây tôi còn tưởng chuyện cô ta lấy trộm đồ là hiểu lầm, giờ xem ra chưa chắc đã thế. Người nợ tiền không trả như thế, làm ra chuyện lấy trộm đồ cũng chẳng có gì lạ. Tiếng xì xào xung quanh truyền đến. Sắc mặt Từ Hương Linh lúc xanh lúc trắng. Vương Uyển Ninh đáng trách thật. Chuyện tôi nhờ Cố Nam Chi làm, vừa mới được việc cưới Hoắc Minh Đạt che lấp đi, giờ mọi thứ lại bị Vương Uyển Ninh kéo về như cũ. Tôi cũng lời nói nhiều với cậu. Tờ giấy nợ này tuy hơi rách, nhưng chữ trên đó vẫn nhìn rõ. Chúng ta đến công sở nhờ trưởng thôn phân xử nhé. Tôi đỡ cậu đi. Không cần, để Triệu Kiệt và Giang Lâm đi cùng tôi là được. Đây là chuyện giữa các tri thức chúng tôi. Cậu xen vào không tiện đâu. Tôi bảo cậu ngốc, cậu còn chê tôi nói khó nghe. Giờ thì hay rồi, bị chó cắn tay, lát nữa phải tìm Cố Nam Chi tiêm cho cậu một mũi uốn ván, kẻo mắc bệnh dại thì khổ. Vương Uyển Ninh bị trêu, cười gượng gượng, không đáp lời. Thôi được rồi, Uyển Ninh, đừng nghe Triệu Kiệt nói lung tung. Chúng ta đến thôn trước đã. Chúng tôi sẽ làm chứng cho cậu, bắt cậu ta nhận nợ đã nhé. Vương Uyển Ninh gật đầu. Ba người quay đầu định đi ra ngoài. Từ Hương Linh phản ứng lại, tiến lên định kéo Vương Uyển Ninh. Đừng mà Uyển Ninh, chúng ta là bạn thân nhất mà. Cậu thật sự vì chuyện nhỏ này mà làm lớn chuyện ở thôn sao? Hừ, cậu nợ tiền tôi không trả, còn muốn nuốt giấy nợ để quỵt. Dù tôi có ngốc thì cũng có lúc tỉnh ra chứ. Từ Hương Linh làm đến nước này, còn nhắc gì đến bạn bè? Cậu chưa bao giờ coi tôi là bạn. Còn nhắc gì đến bạn bè? Cậu chưa bao giờ coi tôi là bạn. Từ nay về sau, chúng ta không còn là bạn nữa. Không phải thế, Uyển Ninh. Cậu quên tình bạn bao năm của chúng ta rồi sao? Quên lúc tôi bị người ta bắt nạt, là cậu âm thầm giúp tôi. Cậu tặng tôi văn phòng phẩm quần áo, lén mang đồ ăn cho tôi. Từ Hương Linh muốn Vương Uyển Ninh nhớ lại những ngày xưa, nhưng những lời này lọt vào tai Vương Uyển Ninh lại như một cái tát, khiến cô nhận ra trước đây mình ngốc đến thế nào. Vương Uyển Ninh không đáp lời, ra hiệu cho Triệu Kiệt và Giang Lâm đỡ cô đi tiếp. Uyển Ninh, mai tôi sẽ kết hôn, đó là ngày quan trọng nhất đời tôi. Cậu không thể đừng làm to chuyện được sao? Từ Hương Linh nhìn theo bóng lưng họ, gào lên đau đớn, nhưng Vương Uyển Ninh không hề quay đầu lại. Cuối cùng, với tờ giấy nợ rách nát làm bằng chứng, cộng thêm lời làm chứng của Triệu Kiệt và Giang Lâm, Từ Hương Linh không thể chối cãi, cuối cùng đành phải trước mặt trưởng thôn và cán bộ thôn viết lại một tờ giấy nợ 68 đồng. Ngay trước ngày cưới mà xảy ra chuyện này, tâm trạng Từ Hương Linh tệ đến cực điểm. Khi chia tay ở sân, Từ Hương Linh mặt mày khó chịu,
lườm Vương Uyển Ninh và cả Triệu Kiệt, Giang Lâm, mấy người chờ đó cho tôi. Đợi mai người yêu tôi đến đón, tôi sẽ cho mấy người biết tay. Nợ tiền phải trả là lẽ thường. Đừng nói là người yêu cậu, dù ông trời có đến, cậu cũng không có lý, Triệu Kiệt. Đúng thế, Từ Hương Linh à. Giang Lâm cùng Triệu Kiệt đỡ Vương Uyển Ninh về phòng. Sắp xếp cho Vương Uyển Ninh xong, hai người quay đi định nấu cơm thì Tạ Kiến Bang đến, bưng một khay lớn. Trên khay có 3 bát cháo ngô, 3 cái bánh bao và một đĩa dưa muối to. Biết mấy cậu chưa nấu cơm, nhà tôi làm nhiều một chút, mấy cậu ăn tạm nhé. Tạ Kiến Bang đặt khay xuống, liếc nhìn Vương Uyển Ninh. Lát nữa tôi nhờ chị dâu đến xem vết thương cho cậu. Nói xong, Tạ Kiến Bang quay người đi ngay. Trước đây anh ấy mang cơm cho Vương Uyển Ninh, đều đợi cô ăn xong, rồi dọn bát đũa mang về luôn. Nhưng hôm nay, trong phòng Vương Uyển Ninh còn có 2 cô trí thức khác. Anh ấy ngại không tiện ở lại. Anh Tạ này đúng là khéo léo ghê. Uyển Ninh, thời gian cậu bị thương, toàn là anh ấy mang cơm cho cậu. Cậu có thấy anh Tạ là người tốt không? Vương Uyển Ninh nghe vậy im lặng không đáp, nhưng hai má đã ửng hồng. Anh Tạ dĩ nhiên là người tốt. Anh ấy là người quân tử. Ngay cả lúc tôi không cẩn thận ngã vào lòng anh ấy cũng giữ phép tắc. Thật ra nhìn kỹ, anh Tạ cũng khá là đẹp trai đấy. Không biết nhà họ Tạ nuôi kiểu gì, con cái chẳng ai xấu cả. Tiếc là anh Tạ đã ly hôn, còn dẫn theo một đứa con. Không thì tôi cũng để ý anh ấy rồi. Ly hôn và có con thì sao chứ? Mẹ tôi bảo, đàn ông chỉ cần chịu khó làm việc, những thứ khác không quan trọng. Đàn ông tái hôn còn biết thương người hơn. Với lại, cứ nghĩ sinh con là chuyện tốt đẹp gì sao? Lúc mẹ tôi sinh em gái tôi, xin nứa bằng huyết mà chết. Không phải chịu đau đớn sinh con, lại được một cậu con trai bụ bẫm. Chuyện tốt thế còn gì? Sao lại thành điểm xấu? Tôi nói thật, mấy cậu cứ suy nghĩ lạc hậu mãi. Giang Lâm bình thường ít nói, nhưng gặp chuyện liên quan đến hôn nhân, cô ấy lại thành người lắm lời. Tôi đã hỏi thăm rồi, anh Tạ là người rất tốt, thông minh, chịu khó. Trước đây nếu không vì anh trai không về nhà, anh ấy đã đi lập nghiệp bên ngoài rồi. Nói thật với mấy cậu, tôi để ý anh Tạ rồi đấy. Vương Uyển Ninh nghe mà ngớ người. Cái gì? Cậu để ý anh Tạ á?